Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series tang thư sinh tử tập 18, bọn giai đoạn chuyển dịch của vòng luân hồi. Trước khi đi vào trong tâm của phần này, cần hiểu cách các danh sư Tây Tạng nhìn về hành trình của một sinh mệnh. Theo giáo lý Mật tông Tây Tạng, vòng luân hồi không phải là một dòng chảy hỗn loạn hay ngẫu nhiên. Nó được phân thành 4 giai đoạn chuyển tiếp nối tiếp nhau. Giai đoạn thứ nhất, giai đoạn sống. Đây là khoảng thời gian từ lúc một con người sinh ra cho đến hơi thở cuối cùng. Nói một cách giản dị, đây chính là đời sống hiện tại mà mọi người đang trải nghiệm. Đây là nơi gieo nhân, là nơi tạo nghiệp, là nơi hình thành những khuynh hướng tâm thức sẽ tiếp tục vận hành sau khi chết. Giai đoạn thứ hai, giai đoạn chết. Đây là thời điểm chuyển tiếp giữa đời sống vật chất và các trạng thái tồn tại khác. Theo cách nhìn của tụ thư Tây Tạng, đây không phải là sự chấm dứt. Đó là một sự chuyển dịch. Một cánh cửa vừa khép lại và một cánh cửa khác bắt đầu mở ra. Giai đoạn thứ ba, sống trong cõi sáng. Đây là giai đoạn đặc biệt nhất. Theo mô tả của tứ thư Tây Tạng, thần thức có cơ hội đối diện trực tiếp với bản chất chân thật của chính mình. Chính vì thế mà nhiều phần quan trọng nhất của bộ cổ thư đều tập trung vào giai đoạn này. Giai đoạn thứ tư, tái sinh. Sau khi trải qua các trạng thái trung gian, thần thức lại bị dẫn dắt đến một đời sống mới phù hợp với nghiệp lực và khuynh hướng tâm thức của mình. Chu kỳ lại tiếp tục vận hành, sinh ra, lớn lên, già đi và chết. Tuy nhiên, điều thú vị nằm ở chỗ các danh sư Tây Tạng không đặc biệt nhấn mạnh vào bản thân bọn giai đoạn ấy. Điều mà Ngài đang dần người đọc tới lại nằm ở những khoảnh khắc chuyển tiếp giữa các giai đoạn. Bởi theo Ngài, chính những khoảnh khắc giao thời ấy mới là cơ hội đặc biệt nhất của toàn bộ vòng luân hồi. Ngài viết, khoảnh khắc giao thời, chuyển tiếp giữa hai giai đoạn chính là cơ hội ngàn năm có một để con người thực hiện công phu giải thoát. Đây chính là điểm xoay chuyển của toàn bộ lập luận. Thông thường, con người nghĩ rằng vận mệnh được quyết định bởi những sự kiện lớn lao trong cuộc đời. Nhưng Ngài lại hướng sự chú ý đến một điều hoàn toàn khác. Đó là những khoảnh khắc chuyển tiếp, những khoảng thời gian rất ngắn giữa cái cũ và cái mới. Giữa một trạng thái vừa kết thúc và một trạng thái khác chưa kịp bắt đầu. Đây chính là cốt lõi của mật pháp chuyển dịch thần thức, được lưu giữ trong cuốn Từ thư Tây Tạng. Nếu một hành giả biết tận dụng giây phút này để định tâm, họ sẽ không bị nghiệp lực dẫn dắt đi vào vòng luân hồi luẩn quẩn nữa, mà có thể tự tại vãng sanh về các tịnh độ thanh tịnh. Và để giải thích điều này, Ngài đưa ra một ví dụ, ẩn dụ vô cùng sống động và thực tế. Hãy tưởng tượng một người dành cả cuộc đời để gây dựng tài sản, địa vị, danh vọng. Rồi chỉ trong một khoảnh khắc, tất cả bỗng sụp đổ. Nhà cửa mất hết, tiền bạc mất hết, sự nghiệp tan biến, vợ con, danh vọng và quyền thế. Mọi thứ mà người ấy từng bám víu đều không còn nữa. Thoạt nhìn, đây chỉ là một ví dụ về sự phá sản, nhưng thực chất, Ngài đang dùng nó để mô tả một biến cố xảy ra trong tâm thức. Điều đáng chú ý không phải sự mất mát, mà là phản ứng của tâm thức trước sự mất mát ấy. Hiển nhiên, khi vừa nghe tin mình đã mất sạch mọi thứ, người đó sẽ rơi vào một cú sốc rất lớn. Tâm trí bàng hoàng, hụt hẫng, chơi vơi. Trong giây phút ấy, họ không biết phải nghĩ gì, không biết phải làm gì, cũng không biết phải bám víu vào đâu. Thế nhưng điều kỳ lạ là ngay giữa cơn chấn động đó, lại xuất hiện một khoảnh khắc vô cùng đặc biệt. Trong một thoáng ngắn ngủi, trước khi tâm trí kịp phản ứng, người ấy có thể cảm thấy như vừa trút xuống được một gánh nặng rất lớn. Không còn tài sản để giữ gìn, không còn cơ nghiệp để lo lắng, không còn những tính toán, phòng bị và căng thẳng đã đè nặng lên cuộc đời họ suốt nhiều năm. Đó là một cảm giác nhẹ nhõm, rất mong manh. Nhưng tiếc thay, nó thường chỉ tồn tại trong chớp mắt. Ngay sau đó, bộ óc lý luận lại bắt đầu hoạt động. Nó lập tức tìm kiếm nguyên nhân của biến cố vừa xảy ra. Nó muốn biết ai đúng, ai sai, ai phải chịu trách nhiệm, điều gì đáng trách, điều gì đáng tiếc. Từ đó,
hàng loạt cảm xúc quen thuộc lại trỗi dậy. Sự tức giận xuất hiện, sự oán trách xuất hiện, sự tiếc nuối xuất hiện, nỗi sợ hãi xuất hiện. Và nếu không đủ sức làm chủ tâm thức, con người sẽ lập tức bị cuốn trở lại vào dòng xoáy của những phản ứng ấy. Điều mà các danh sư Tây Tạng muốn chỉ ra chính là khoảnh khắc rất ngắn ngủi nằm giữa hai trạng thái đó. Một bên là cú sốc của biến cố, một bên là những phản ứng của tâm trí. Ở giữa là một khoảng lặng gần như không ai nhận ra. Và chính khoảng lặng ấy lại là cánh cửa quan trọng nhất của toàn bộ mật pháp giải thoát. Đây mới là điều đáng suy ngẫm. Ngài không xem khoảng trống ấy là một trạng thái trống rỗng vô nghĩa. Ngược lại, Ngài xem đó là cơ hội, một cơ hội cực kỳ hiếm hoi để thoát khỏi sự điều khiển của những thói quen tâm lý đã tích lũy từ rất lâu. Ngài viết, giây phút ngắn ngủi của sự tĩnh lặng thoáng đến ở lúc ban đầu trước khi bộ óc lý luận kịp nhảy vào hành động, chính là cơ hội ngàn vàng để con người bước ra khỏi vòng kiếm tọa của định mệnh. Đây là câu quan trọng nhất của toàn bộ phần này. Bởi từ ví dụ về sự phá sản, Ngài bắt đầu dẫn người đọc đến giây phút lâm chung. Theo Ngài, khi cái chết đến, một tiến trình tương tự cũng xảy ra. Mọi thứ quen thuộc đều biến mất. Danh tính cũ biến mất. Những thứ từng bám víu biến mất. Thế giới vật chất dần rời xa. Và ngay trong thời khắc ấy, một khoảng trống tương tự cũng xuất hiện. Đó là lý do vì sao các danh sư Tây Tạng đặc biệt xem trong trạng thái chuyển tiếp lúc lâm chung. Bởi nếu thần thức đủ tỉnh táo để nhận ra khoảng trống ấy, không bị cuốn đi bởi sợ hãi, tiếc nuối hay hoang loạn, thì sẽ xuất hiện khả năng vượt khỏi sự dẫn dắt thông thường của nghiệp lực. Dưới ánh sáng của Phật Pháp, điều này có sự tương đồng rất sâu sắc với tinh thần tỉnh thức. Giây phút này cũng giống như giây phút khoanh trong chứng ngộ của các vị thiền sư. Đó là một khoảng trống tâm thức tuyệt đối không có tập niệm. Nghiệp lực không chỉ được tạo thành bởi hành động. Nó còn được nuôi dưỡng liên tục bởi những phản ứng vô thức của tâm. Đối với một người đã rèn luyện công phu tỉnh thức, khoảnh khắc ấy không chỉ xuất hiện rồi biến mất. Họ có khả năng nhận ra sự tĩnh lặng vừa lóe lên trong tâm thức và an trú trong đó lâu hơn người bình thường. Thay vì lập tức bị cuốn theo những suy nghĩ, phán xét và phản ứng quen thuộc, họ vẫn giữ được sự sáng suốt để quan sát mọi việc đang diễn ra. Chính vì thế, bộ óc lý luận không còn đủ sức lôi kéo họ vào những vòng xoáy của sợ hãi, tiếc nuối hay oán hận như trước nữa. Theo các danh sư Tây Tạng, đây là một thời khắc vô cùng quan trọng, bởi nó nằm ngay nơi ranh giới giữa sự trói buộc và sự tự do của tâm thức. Điều thú vị nằm ở chỗ, giai đoạn chuyển tiếp giữa sự sống và sự chết cũng vận hành theo nguyên lý tương tự. Khi hơi thở cuối cùng chấm dứt, thần thức cũng đi qua một trạng thái chuyển tiếp đặc biệt. Nếu đủ bình tĩnh và đủ tỉnh thức để nhận ra khoảng trống ấy, người hành giả sẽ không dễ dàng bị những tập khí, những sợ hãi hay những thôi thúc của nghiệp lực cuốn đi. Ngài đang muốn nói rằng chính trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, cơ hội giải thoát có thể xuất hiện. Đó là lý do các pháp môn thực hành trong tứ thư Tây Tạng không chỉ chuẩn bị cho cái chết, mà sâu xa hơn là chuẩn bị cho khả năng nhận biết và làm chủ tâm thức khi đứng trước những thời khắc chuyển tiếp quan trọng nhất của đời sống. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.